vậy, có màu tím và màu hồng luôn nha. Bây giờ mình sẽ test thử độ chơi dừa của nó như thế nào nha. Rất là đẹp luôn. Đây, nguyên một hũ của nó sẽ là như này. Đây. Đó, cái này thì mình bán với giá là 10.000 nha. Giờ mình sẽ chơi thử cho các bạn xem nha. Nó rất là dẻo luôn, hơi dính tay một tí, mọi người thông cảm nha. Nó từ từ nó dẻo ra kìa mọi người. Nè, nó chảy ra nè. Một nửa là màu tím, một nửa là màu hường nè. Hơi ồn một tí, mọi người thông cảm. Mà mọi người nhớ like và đăng ký nha. Ơn mọi người rất nhiều. Ở trong video thì mình thấy là nó hơi một chút trắng tím một chút, nhưng mà ở ngoài thì mình thấy cái màu nó rất là đẹp luôn mọi người ơi. Cái màu của nó rất là tím tím nè, hồng hồng, nói chung là rất là xinh luôn. Mình nhấn vô thử thì nó màu tím, còn ở ngoài thì nó màu hồng, kiểu nó rất là dịu luôn ấy. Anh Diệu Kỳ. Mai mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slime dẻo giống như mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ mình. Cảm ơn, bye bye. Tạm biệt các bạn.